Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Trọng Sinh Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi hành trình xây dựng đầy ấn tượng của một chàng trai giữa núi rừng hoang vu. Chỉ với đôi bàn tay và những công cụ thô sơ, anh từng bước biến nơi đây thành một ngôi nhà đúng nghĩa. Sau hơn một tháng kiên trì, mọi công sức cuối cùng cũng bắt đầu được đền đáp bằng những thay đổi rõ rệt. Nhưng đó mới chỉ là sự khởi đầu, bởi thử thách lớn hơn vẫn còn đang chờ phía trước. Liệu anh có thể tiếp tục hoàn thiện khu sinh tồn theo đúng kế hoạch? Cùng mình theo dõi ngay sau đây. Chúng ta bắt đầu thôi. Bình minh vừa ló dạng sau dãy núi, mở ra một ngày mới đầy bận rộn. Nhị đàn cũng nhanh chóng rời khỏi chỗ nghỉ để bắt đầu công việc. Đã hơn một tháng kể từ ngày anh đặt chân đến thung lũng này, từ một vùng đất gần như hoang vu và trống trải, nơi đây giờ đã bắt đầu xuất hiện màu xanh của sự sống. Chính những thành quả nhỏ ấy đã tiếp thêm động lực để anh không ngừng cố gắng. Giàn mướp cũng đã phát triển cao hơn 1 mét. Đây là thời điểm thích hợp để dựng giàn leo. Có như vậy cây mới đủ điều kiện phát triển mạnh và cho nhiều quả. Anh bắt đầu vót nhọn từng thân gỗ đã chuẩn bị từ trước, sau đó đóng chúng thật sâu xuống đất để tạo thành những cột chịu lực vững chắc. Tiếp theo là lắp các thanh tre lên phía trên. Chẳng bao lâu nữa, cả giàn sẽ nhanh chóng được phủ kín bởi những dây mướp xanh tốt. Nếu bạn cũng yêu thích những hành trình sinh tồn và xây dựng như thế này, đừng quên để lại một lượt thích và đăng ký kênh để đồng hành cùng Trọng Sinh Review trong những tập tiếp theo. Tuy nhiên, chỉ trồng rau thôi vẫn chưa đủ cho cuộc sống lâu dài. Anh cần thêm nguồn thực phẩm giàu đạm để tự chủ hoàn toàn. Thế là nhị đản mang toàn bộ dụng cụ xuống khu đất trống bên dưới. Việc đầu tiên là dọn sạch những tảng đá nằm lộn nhổn trên mặt đất. Những tảng đá này cũng không hề bị bỏ phí. Anh tận dụng chúng để xây thành một bức tường bao. Chỉ sau một lúc, một khu đất nhỏ đã được định hình. Đây sẽ là nơi ở của đàn gà trong tương lai. Ngay sau đó, anh tiếp tục chuẩn bị vật liệu bằng gỗ. Từng đầu gỗ được gia công theo kiểu mộng truyền thống. Cách làm này giúp các chi tiết liên kết chắc chắn mà không quá phụ thuộc vào đinh. Anh lắp ráp toàn bộ phần khung ngay trên mặt đất, sau đó mới dựng đứng và cố định bằng các cột trống. Những thanh ngang lần lượt được bổ sung để tăng độ cứng cho công trình. Phần mái cũng được hoàn thiện bằng những thanh tre đã chuẩn bị sẵn. Chỉ trong một buổi làm việc, bộ khung chuồng gà đã gần như hoàn chỉnh. Nhưng đúng lúc mọi việc đang diễn ra thuận lợi, bầu trời bất ngờ đổ xuống một cơn mưa như chút nước. Nước từ khắp sườn núi nhanh chóng dồn về khu đất thấp, chỉ trong chốc lát đã hình thành những dòng nước chảy xiết. Nhị đản đành nhóm lửa để hong khô quần áo rồi chờ mưa tạnh. Tưởng như đây chỉ là một sự cố ngoài ý muốn, nhưng chính trận mưa này lại giúp anh phát hiện điểm yếu của toàn bộ khu sinh tồn. Nếu không xử lý hệ thống thoát nước từ sớm, mọi công sức nhiều tuần qua có thể bị cuốn trôi chỉ sau một cơn mưa. Ít ai ngờ rằng chính cơn mưa này lại trở thành bước ngoặt quan trọng. Nếu không phát hiện vấn đề ngay lúc này, chỉ cần thêm một trận mưa lớn nữa, toàn bộ khu sinh tồn có thể sẽ phải xây dựng lại từ đầu. May mắn là bầu trời nhanh chóng quang đãng trở lại, không lãng phí thời gian, anh lập tức quay về tiếp tục hoàn thiện chuồng gà. Từng thanh tre được buộc chặt vào khung, chuẩn bị cho công đoạn lợp mái và hoàn thiện công trình. Khi bộ khung đã đủ chắc chắn, anh bắt đầu chuyển sang công đoạn lợp mái. Những tàu lá cọ lớn được lựa chọn để tạo lớp che chắn tự nhiên. Với một chuồng gà nhỏ, như vậy là đã đủ để tránh nắng và những cơn mưa thông thường. Hoàn thành phần mái, anh tiếp tục xử lý tre xanh. Thay vì chẻ rời hoàn toàn, anh chỉ tách chúng vừa đủ để các nan vẫn liền với nhau. Cách làm này vừa tiết kiệm thời gian, vừa giữ được độ dẻo của thân tre. Sau đó các nan tre được trải đều và xếp chồng lên nhau, rồi đan theo kiểu một lên một xuống để tạo thành từng tấm vách. Chỉ sau một thời gian ngắn, một bức vách tre chắc chắn và gọn gàng đã dần hiện ra. Theo các bạn, chuồng gà này sẽ được chấm bao nhiêu điểm trên thang điểm 10? Hãy để lại câu trả lời của mình ở phần bình luận nhé. Và đừng quên đăng ký kênh Trọng Sinh Review, bởi phía sau còn rất nhiều công trình ấn tượng hơn đang chờ chúng ta khám phá. Nhị đản lần lượt cố định những tấm vách này lên khung gỗ. Anh chỉ trở lại một ô cửa nhỏ để tiện chăm sóc đàn gà. Như vậy, chuồng gà đầu tiên của khu sinh tồn đã hoàn thiện. Không dừng lại ở đó, anh còn mang về một chú chó con từ người dân gần đó. Giữa núi rừng vắng lặng, cuối cùng anh cũng có thêm một người bạn đồng hành trung thành. Thời gian trôi qua rất nhanh, nửa tháng đã lặng lẽ trôi qua. Giàn bí giờ đây đã phủ kín cả một góc sườn đồi. Những quả non đầu tiên cũng bắt đầu xuất hiện trên các dây leo. Đây là giai đoạn cây cần nhiều dinh dưỡng nhất để phát triển. Vì vậy anh tranh thủ dọn sạch toàn bộ cỏ dại xung quanh, để chất dinh dưỡng trong đất không bị các loại cỏ cạnh tranh. Đất bằng trong thung lũng vốn đã rất ít, muốn mở rộng khu trồng trọt, anh buộc phải tiếp tục cải tạo thêm từng khoảnh đất mới. Lần này là dành chỗ cho những cây cà tím. Khí hậu nơi đây gần như không có mùa đông khắc nghiệt, nhờ vậy cà tím có thể cho thu hoạch trong thời gian rất dài. Chỉ cần chăm sóc tốt là có thể thu hoạch liên tục. Theo các bạn, nếu được lựa chọn sống giữa khu sinh tồn như thế này trong 1 tháng, bạn có dám thử không? Hãy để lại câu trả lời ở phần bình luận. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ Trọng Sinh Review nhé. Sau khi hoàn thành công việc ngoài vườn, anh lại bắt tay vào một dự án mới. Những khúc gỗ tròn được cắt thành từng đoạn có kích thước bằng nhau, rồi vận chuyển đến khoảng đất trống dưới giàn leo. Anh dự định biến nơi này thành một góc nghỉ ngơi ngoài trời. Trước tiên là dựng bộ khung chịu lực thật chắc chắn, sau đó lần lượt cố định các tấm ván bằng đinh sắt. Chẳng mấy chốc, một sàn gỗ rộng rãi đã hiện ra. Anh còn mở rộng phần mái bằng những cây tre để tạo thêm bóng mát. Ở chính giữa, anh đặt một chiếc bàn gỗ mộc mạc do tự tay mình chế tạo. Xung quanh sàn được bố trí thành những bồn cây nhỏ. Anh gieo thêm rau diền đỏ để tạo không gian xanh mát. Chỉ cần chờ những dây leo phủ kín dàn phía trên, đây sẽ là nơi lý tưởng để ngồi nghỉ sau những ngày lao động vất vả. Khung cảnh ấy thật sự khiến ai cũng phải mơ ước. Đến thời điểm này, khu vườn đã phát triển xanh tốt từng ngày. Nguồn thực phẩm từ đàn gà cũng dần ổn định, nhưng vẫn còn thiếu một thứ rất quan trọng, đó chính là nguồn lương thực chính. Vì vậy anh quyết định cải tạo cả sườn đồi để trồng ngô và khoai mì. Anh gom toàn bộ cành khô và lá mục thành từng đống, rồi đốt chúng thành tro để cải tạo đất. Khi mặt đất đã được xử lý, anh lấy những hạt giống ngô đã chuẩn bị từ trước, vừa đào từng hốc nhỏ, vừa cẩn thận gieo từng hạt xuống đất. Chỉ trong một buổi sáng, cả sườn đồi đã được phủ kín bởi những hàng ngô ngay ngắn.
Nếu đây là lần đầu bạn đến với Trọng Sinh Review, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video sinh tồn, xây dựng và khám phá hấp dẫn được cập nhật mỗi ngày. Tuy nhiên, kế hoạch của anh vẫn chưa dừng lại ở đó. Anh ấy còn chuẩn bị cả thân khoai mì. Anh cắt những thân khoai mì thành từng đoạn dài khoảng 10 cm. Khoai mì được xem là một trong những loại cây lương thực quan trọng nhất thế giới. Nhờ năng suất cao, nó còn được mệnh danh là vua của các loại tinh bột. Không chỉ có thể làm no bụng, cũng là lựa chọn tốt để làm rượu hoặc nuôi gia súc. Việc trồng cũng rất đơn giản, chỉ cần chôn những thân cây nhỏ này vào đất, sau đó sẽ mọc ra rất nhiều củ. Có sự hỗ trợ từ những cây trồng này, sống ở hoang dã cũng không còn sợ đói bụng. Đừng rời video nhé, bởi ngay sau đây Nhị Đản sẽ bắt đầu cải tạo hệ thống thoát nước, một công trình tưởng chừng đơn giản nhưng lại quyết định sự sống còn của cả khu sinh tồn. Nếu thấy video hay, hãy ủng hộ Trọng Sinh Review bằng một lượt đăng ký kênh. Trải qua cơn bão vừa rồi khiến anh hiểu ra, cái rãnh nhỏ trước mặt thường không có nước, nhưng khi mưa xuống, nó sẽ tích tụ thành dòng sông. Anh dự định xây một bức tường chắn bằng đá ở một bên, để tạo thành dòng chảy giúp nước lũ nhanh chóng thoát đi. Cũng vì nơi có thể trồng rau thực sự quá ít, bên trong bức tường chắn sẽ được lấp đầy bằng một ít đất sét. Như vậy có thể bổ sung thêm một số loại rau cho trang trại. Anh dùng những viên đá nhỏ để quy hoạch mảnh đất ít ỏi, rồi trồng thêm một ít rau rền đỏ và húng quế. Như vậy, thực phẩm của trang trại cũng trở nên phong phú hơn. Sau khi hoàn thành những việc này, Nhị Đản đến bên suối để tìm kiếm cơ hội mới. Dù sao thì mọi thứ trong thung lũng giờ vẫn chỉ mới bắt đầu. Để có thể sống sót, tài nguyên ở hoang dã vẫn cần phải được tận dụng. Khi anh đến bên cái ao nhỏ này, phát hiện một con cá trê đang bơi lội với thân hình mập mạp, Nhị Đản trong lòng vui mừng, vội vàng trở lại bờ chuẩn bị dụng cụ bắt cá. Anh ta chặt một cây gậy thẳng, gắn cái đinh ba mang theo bên mình vào. Sau đó, anh ta tìm một số loại ốc trong dòng suối, dùng đá đập vỡ vỏ cứng làm mồi, đổ chúng vào trong cái ao, chỉ cần chờ cá trê đến tìm mồi. Khi Nhị Đản mạnh tay đâm xuống nước, một con cá trê mập mạp đã bị đâm chặt vào chiếc đinh ba. Anh ta vội vàng dùng dây cỏ luồn vào mang cá, mang theo thành quả hôm nay, vui vẻ trở về nhà. Về đến nhà, trước tiên thay một bộ quần áo khô, treo quần áo và giày ướt ở một bên để phơi. Vì bây giờ còn một khoảng thời gian trước khi chiều tối, Nhị Đản dự định trước tiên sẽ làm một bộ tủ bếp trong nhà bếp. Chỉ thấy anh ta dùng gỗ vuông ghép lại thành hai khung gỗ, ở giữa được kết nối bằng các tấm gỗ, bát đĩa và nồi dùng để ăn được đặt lên trên đó. Khi nấu ăn, việc lấy ra sẽ rất tiện lợi. Thời tiết trong rừng thay đổi nhanh hơn cả mặt của trẻ con. Chỉ trong chốc lát, một cơn mưa lớn đã đổ xuống. Anh ta lập tức bỏ công việc đang làm, vội vàng thu dọn quần áo đang phơi vào trong nhà, rồi lại bận rộn tiếp tục làm tủ bếp. Theo các bạn, căn bếp này hiện tại đã đủ tiện nghi để sinh hoạt giữa núi rừng chưa? Hãy để lại số điểm của bạn ở phần bình luận và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Trọng Sinh Review để tiếp thêm động lực cho mình ra những video hấp dẫn hơn. Sau khi hoàn thành tủ bếp, trời cũng dần dần tối lại, bây giờ có thể chuẩn bị bữa tối cho mình rồi. Nhị Đản đã xử lý con cá catfish sạch sẽ, dùng que tre xiên cá và đặt lên lửa than để nướng. Sau đó lấy ra một quả bí ngô đã được cất giữ lâu, lấy ruột bí ra và cắt thành từng miếng nhỏ, đặt vào nồi để hầm. Đây chính là món chính của anh tối nay. Trong lúc đó, chú chó con vẫn quấn quýt bên cạnh chủ nhân. Kể từ hôm nay, khu sinh tồn đã có thêm một người bạn trung thành. Vài ngày sau, Nhị Đản mang chiếc giỏ tre tiến sâu vào khu rừng. Việc xây dựng liên tục suốt thời gian qua đã khiến số tiền tích góp của anh gần như cạn sạch. Vì thế anh quyết định tìm đặc sản rừng để bán, nhằm kiếm thêm một khoản thu nhập. Những con ốc núi thường ẩn mình dưới lớp lá mục ẩm ướt. Đây là món đặc sản được nhiều người ưa chuộng, bán ngoài chợ cũng mang lại nguồn thu không hề nhỏ. Bên cạnh đó, những quả khế rừng cũng đã bắt đầu chín. Dù chú chó con chẳng tìm được món ăn nào, nhưng dường như nó lại vô cùng thích thú với chuyến phiêu lưu đầu tiên này. Nhị Đản dùng cây tre khéo léo gạt những quả chín xuống đất, rồi nhanh tay nhặt tất cả cho vào chiếc giỏ sau lưng. Tiếp đó, anh tiếp tục tìm thấy một loại rau dại mọc tùm trong bụi rậm. Ở thành phố, loại rau này gần như rất khó tìm, nhưng giữa núi rừng thì lại mọc khắp nơi. Các bạn có biết tên của loại rau này không? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận nhé. Ngoài ra còn có cả những đọt lá đu đủ non, chỉ cần hái phần non nhất là đã có ngay một món rau cực kỳ ngon. Đây cũng là món ăn dân dã được rất nhiều người yêu thích. Khi chiếc giỏ đã đầy ắp đặc sản núi rừng, Nhị Đản lập tức lên đường xuống chợ. Đã quen với sự yên tĩnh của núi rừng, nên khi bước vào khu chợ đông đúc, anh vẫn còn đôi chút bỡ ngỡ. Thế nhưng những loại rau rừng này lại rất được người dân thành phố săn đón. Cô chủ tiệm tạp hóa này đã ủng hộ cho anh đầu tiên. Anh tiếp tục tìm một vị trí thuận lợi, cuối cùng cũng đến khu chợ rau quen thuộc. Anh mượn một tấm bạt của cô bán hàng bên cạnh, rồi nhanh chóng bày toàn bộ hàng hóa ra bán. Vừa mới sắp xếp hàng hóa xong, những cô dì này đã vây quanh, người chọn rau, người chọn trái. Chỉ trong chốc lát, toàn bộ số hàng đã được bán sạch. Có chút tiền trong tay, anh bắt đầu mua sắm những vật dụng còn thiếu cho cuộc sống. Ưu tiên hàng đầu chính là một chiếc giường tử tế, bởi ngủ dưới nền đất quá lâu không phải giải pháp lâu dài. Ngay khi trở về trang trại, anh lập tức bắt tay vào đóng giường. Đầu tiên là đánh dấu các vị trí cần ghép mộng, sau đó dùng đục để tạo các rãnh thật chính xác. Toàn bộ khung giường đều được liên kết bằng kỹ thuật mộng gỗ, nhờ vậy kết cấu vô cùng chắc chắn, độ bền cũng vượt trội hơn nhiều. Tiếp theo anh ghép toàn bộ các chi tiết lại với nhau, gia cố thêm vài chiếc đinh ở những vị trí chịu lực, rồi lắp hệ thống thanh đỡ cho mặt giường. Cuối cùng đặt những tấm ván lên trên. Một chiếc giường gỗ rộng rãi đã chính thức hoàn thành.
chỉ cần chạy thêm chiếu và chăn mới mua. Đêm nay chắc chắn sẽ ngủ ngon hơn rất nhiều. Sau một ngày làm việc hiệu quả, anh quyết định tự thưởng cho mình một bữa ăn thật thịnh soạn. Một con gà trong chuồng được chọn làm bữa tối, chuẩn bị nấu cho mình một nồi súp gà. Quá trình này quá tàn nhẫn nên không cho các bạn xem. Sau khoảng nửa giờ chờ đợi, mùi thơm đậm đà của thịt gà lan tỏa khắp thung lũng theo làn gió nhẹ. Hai chú chó nhỏ cũng lập tức chạy đến vì mùi thơm hấp dẫn. Nhị Đản chia cho chúng vài miếng thịt gà, còn mình thì nhai từng miếng một cách ngon lành. Có thể tay nghề nấu ăn chưa phải xuất sắc, nhưng với cuộc sống sinh tồn, một bữa ăn nóng hổi như vậy đã là hạnh phúc lớn. Nếu yêu thích hành trình sinh tồn này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để đồng hành cùng mình. Ở tập tiếp theo, Nhị Đản sẽ còn mang đến nhiều công trình và thử thách hấp dẫn hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Trọng Sinh Review. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe, bình an, vạn sự như ý và có thật nhiều năng lượng tích cực mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình sinh tồn tiếp theo. Đừng quên, mỗi lượt đăng ký của các bạn chính là động lực để Trọng Sinh Review mang đến nhiều video chất lượng hơn.